Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 102, sau khi xử đẹp thần thức Thác Sâm, thân ảnh người bịt mặt kia lập tức thuấn di về phía Vương Lâm. Tới đây, hắn vừa gỡ mặt nạ, đồng thời thanh âm vang lên hỏi: "Sao vậy? Tàng Ngưu huynh không nhận ra ta sao?" Dứt lời, chiếc mặt nạ trên tay người kia cũng được gỡ bỏ hoàn toàn, để lộ ra gương mặt của một người quen. Nhìn thấy người này, Vương Lâm trong mắt liền lóe lên sự kinh ngạc nói: "Là ngươi, Mặc Chí?" Đáp lại, người kia cười nói: "Nhiều năm không gặp, Tàng Ngưu huynh phong thái vẫn như xưa, vì sao huynh lại từ chối trở thành Chu Tước đời tiếp theo?" "Bởi vì chí hướng của ta không dừng ở Chu Tước. Đáng tiếc, nếu Đại Ngưu huynh đã quyết, Mặc Mũ sẽ không ngăn cản." Nói rồi, Mặc Chí hít sâu một hơi, lão nhìn sang Vân Tước Tử nói: "1/3 lãnh thổ của Chu Tước Tinh có thể để cho tiên di tộc, cứ 1000 năm các ngươi phải nộp một thủ cấp của tộc nhân từ Cửu Diệp trở lên, ngươi đồng ý không?" Đáp lại câu hỏi ấy, Vân Tước Tử liền gật nhẹ đầu đồng ý. Tới đây, đã sắp xếp xong mọi thứ, Mặc Chí đột nhiên giơ tu tinh chi tinh lên. Ngay sau đó từ trên trời cao, một cột sáng chiếu xuống, toàn bộ không gian Chu Tước Mộ rung động, những khe nứt lúc trước từ từ khép lại, mọi thứ trở lại dáng vẻ ban đầu. Xong xuôi, ánh mắt Mặc Chí đảo qua Chu Vũ Thái thì lắc đầu, người này có thanh long huyết mạch thì rất tốt, đáng tiếc lại chưa đạt tới anh biến kỳ. Lướt tới Tử Tâm, ông cũng phải thầm khen người này rất nghịch thiên, cũng rất tốt. Quan sát một lúc, ông vẫn chưa đưa ra được quyết định xem ai sẽ là Chu Tước Tử đời tiếp theo. Còn Vương Lâm, khi ánh mắt nhìn về phía Tử Tâm, anh ấy không thể ngờ việc mình lấy mạng Kiếm Phong lại giúp cho cô ta đạt được mục đích. Suy nghĩ một chút, Vương Lâm liền hướng về phía Mặc Chí và nói: "Sứ giả đại nhân, chưa đến anh biến cũng không phải cả đời này không đột phá." Nghe được thanh âm ấy, Tử Lâm nhìn Vương Lâm với ánh mắt sắc lẹm hỏi: "Vương Lâm, ngươi nói lời này có ý gì?" "Tiểu bối, lúc Vương Mỗ ta tu luyện, ngươi còn chưa ra đời, yên lặng cho ta." "Vương Lâm, bây giờ thập ức hồn phiên của ngươi đã bị hủy, mà tu vi chỉ là anh biến sơ kỳ, ta muốn lấy mạng ngươi chỉ dễ như trở bàn tay mà thôi." Nghe vậy, Vương Lâm lạnh lùng liếc mắt nhìn về phía Tử Tâm, trong ánh mắt hắn lộ ra một sự băng lãnh bình thản nói: "Nếu ta đồng ý trở thành Chu Tước thì sao?" Lời này vừa nói ra, Tử Tâm lập tức ngẩn người, nàng nhìn chăm chăm vào Vương Lâm rồi liền cúi đầu. Còn Mặc Chí, ông mỉm cười, nhìn Vương Lâm hỏi: "Đại Ngưu, ngươi muốn trở thành Chu Tước sao?" "Sứ giả đại nhân, dù ta trở thành Chu Tước Tử cũng sẽ lấy chức tước này truyền cho hắn." Nói rồi, bàn tay Vương Lâm liền chỉ về phía Chu Vũ Thái. Phía xa, Chu Vũ Thái nghe thấy vậy thì cơ thể khẽ run, ánh mắt hắn nhìn về phía Vương Lâm để cảm kích. Đến đây, sau khi suy nghĩ một chút, tay phải Mặc Chí khẽ điểm, tinh thạch lập tức lóe lên, bay thẳng về phía Chu Vũ Thái và dung nhập vào mi tâm của hắn. Làm xong, thanh âm Mặc Chí vang lên nói: "Ngươi ở chỗ này bế quan 1 năm để cảm ngộ Chu Tước ấn, từ nay về sau, ngươi sẽ là Chu Tước Tử đời thứ 15." Mặc Chí nói xong, hắn phất tay áo, cơ thể hai người Chu Tước và Phân Tước lập tức biến mất, đồng thời tất cả mọi người cũng được đưa ra ngoài Chu Tước mộ. Lúc này nhìn Mặc Chí, Vương Lâm chấp quyền nói: "Đa tạ. Tàng Ngưu huynh, nói không chừng sau này tại hạ còn có chuyện cần tới sự giúp đỡ của huynh, đến lúc đó đừng từ chối." "Sứ giả đại nhân, Vương mẫu còn chút chuyện cần ở trong Chu Tước mộ xử lý. Nếu muốn rời khỏi chỗ này thì dùng liên tục ngưng tụ trên ấn ký, huynh sẽ được đưa ra khỏi đây." Nói rồi, Mặc Chí xoay người đạp một bước vào hư không và biến mất. Đến đây, Vương Lâm trầm ngâm một lúc, sau đó bay thẳng về phương xa. Rất nhanh, một lúc sau, 3 chủ hồn đã xuất hiện trước mắt anh ấy. Thấy một chủ hồn đã bị Liễu Mi tiêu diệt, Vương Lâm lẩm bẩm nói: 4 chủ hồn truy sát lại bị cô ta diệt một, ngày sau gặp lại, ta nhất định phải lấy mạng cô ta. Dứt lời, Vương Lâm lấy ra hồn phiên rồi lập tức thu 3 chủ hồn vào trong. Xong xuôi, anh ấy lập tức phóng người đi để tìm gã họ Hứa. Thời gian qua đi, không lâu sau, Chu Vũ Thái đã từ trong Chu Tước mộ đi ra, sau đó thân hình lập tức bay về phía Chu Tước Sơn. Cùng lúc này, Liễu Mi thân hình cũng từ từ trong đó đi ra, cô ta lẩm bẩm nói: "Vương Lâm, ngày sau gặp lại, ta nhất định lấy mạng ngươi." Nói rồi, cô ta lại một lần nữa phóng người về phía xa và rời khỏi Chu Tước Tinh. Cùng lúc đó, Tử Tâm cũng như vậy, cô ta thân hình cũng phóng đi rời khỏi nơi này. Chẳng bao lâu sau, trong thời gian Vương Lâm đang bế quan, Chu Vũ Thái đã phái người tới mời anh ấy đến tham dự lễ phong hào, đáng tiếc lại bị Vương Lâm từ chối. Tuy nhiên, Chu Vũ Thái đã lập lời thề, chỉ cần hắn còn sống ngày nào thì tất cả những người có quan hệ với Vương Lâm sẽ được bảo vệ bình an ngày đó. Còn Vương Lâm, sau một hồi suy nghĩ, anh ấy đột nhiên lấy thanh loan đao cùng tiên kiếm ra bên ngoài. Đến đây, gã họ Hứa liền đi ra vui sướng nói: "Chủ nhân, lão tứ đã được ta thuần phục trở nên đặc biệt nghe lời, lão tứ tới tham kiến chủ nhân đi." Lời hứa lập quốc vừa dứt, thanh loan đao kia liền chạy lung tung bay quanh người hắn, sau đó nó liền hóa thành một hư ảnh cậu nhóc mặc trường bào màu xanh, nhìn Vương Lâm hành lễ nói: "Tham kiến chủ nhân." Dứt lời, cậu nhóc này lại một lần nữa chạy về phía Hứa Lập Quốc, rồi cùng hắn ta trêu đùa vô cùng vui vẻ, mặc kệ Vương Lâm. Nhìn gã họ Hứa như vậy mà lại thu phục được thanh loan đao kia, Vương Lâm cũng không khỏi lắc đầu vẻ đấy khó hiểu. Đang suy tư, đột nhiên từ trong hư vô vang lên thanh âm của Tư Đồ Nam nói:
Vương Lâm, Sở Quốc có một chỗ được gọi là Tam Viên Thôn, khi nào ngươi đi thì nói cho ta biết một tiếng. Nghe vậy, Vương Lâm hít vào một hơi thật sâu, rồi rơi vào trầm tư suy nghĩ. Chẳng bao lâu sau, anh ấy đã đi tới nơi Tư Đồ Nam đang ăn chơi nhảy múa. Sau đó ở giữa không trung, thanh âm anh ấy vang lên nói: Tư Đồ Nam tiền bối, đã đến lúc đi rồi. Lời anh ấy vừa dứt, Tư Đồ Nam cũng liền xuất hiện mang theo vẻ mặt đầy tiếc nuối. Sau khắc đó, ông chỉ biết than vãn mà thôi, bởi vì mình vẫn chưa chơi đủ. Cuối cùng nói vài câu, hai người cũng lập tức phóng người đi rời khỏi nơi này. Thời gian qua đi, không lâu sau, chỉ thấy Tư Đồ Nam và Vương Lâm, hai người đang cùng nhau đứng ở trên tinh la bàn di chuyển trong hư không. Thế nhưng đang đi, đột nhiên Tư Đồ Nam lạnh lùng nói: kinh nghiệm chiến đấu của ngươi vẫn còn kém lắm, để ta thị phạm cho ngươi xem. Lời vừa dứt, bàn tay lão đột nhiên đánh về phía trước, một đợt công kích như tia chớp phóng ra, lập tức đánh vào một viên tinh thạch. Thoáng chốc, chỉ thấy khối tinh thạch đã liền vỡ nát trong hư không. Làm xong, Tư Đồ Nam lại tiếp tục hành động. Trong tay lão, pháp bảo liên hóa khổng lồ, rồi phóng ra một luồng ánh sáng chói mắt dọn dẹp toàn bộ những viên tinh thạch đang trôi nổi giữa hư không. Chẳng mấy chốc, những tảng đá cản đường Vương Lâm và Tư Đồ Nam cũng liền biến mất. Làm xong, Tư Đồ Nam liền giải thích nói: tam thức sát chiêu thần thông này là tập hợp hộ đạo giúp bạn năm của ta mà thành, lão tử cả đời chỉ truyền cho một người. Nói xong, lão liền lấy ra pháp bảo hóa khổng lồ trên đỉnh đầu Vương Lâm, Tư Đồ Nam liền hướng về phía anh ấy mà công kích. Sau khắc đó, chỉ thấy Vương Lâm quay cuồng, phía trước anh ấy là từng hư ảnh khổng lồ đang không ngừng đánh về phía của mình. Cứ như vậy, trong hành trình di chuyển được, Tư Đồ Nam huấn luyện, kinh nghiệm và khả năng ứng biến của Vương Lâm đã tăng lên một cách chóng mặt. Cuối cùng, hai người cũng tới được nơi mình cần. Đến đó, Tư Đồ Nam với bản tính bá đạo, vừa đến nơi đã tuyên bố phải đoạt tháp. Ông liền tách ra đi tìm niềm vui riêng. Còn Vương Lâm, anh bắt đầu hành trình tìm kiếm hai loại vật liệu quý hiếm là khô mộc thạch và một thứ khác để sửa chữa và hoàn thiện tinh la bàn. Không lâu sau, chỉ thấy mây đêm phủ kín trời. Từ trong đó, thân hình của Vương Lâm đi ra, sau đó anh ấy chậm rãi tiến về phía trước. Mỗi bước Vương Lâm đi, không gian như đổ sập, sát ý kinh người tỏa ra. Cảm nhận được sát ý từ bên ngoài truyền tới, một bóng ảnh liền phóng ra. Đồng thời, trên miệng hắn ta quát lớn nói: kẻ đến dừng bước. Lời vừa dứt, thân hình tên này đã bay về phía Vương Lâm tung quyền. Đáng tiếc, vừa khi hắn lao tới đã liền bị Vương Lâm một quyền chấn văng về phía xa, khiến mặt mũi của hắn méo mó biến dạng. Đến đây, Vương Lâm lại tiếp tục cất bước tiến về phía trước, sát ý kinh người cũng đồng thời tỏa ra, bao trùm lấy nơi này. Bất chợt, khi Vương Lâm đang cất bước đi, từ trong tông môn kia truyền ra một âm thanh già nua mà lạnh lùng nói: dừng tay. Dứt lời, trước mặt Vương Lâm liền hiện ra một cái chén khổng lồ, ngập tràn lôi điện bay ra hướng về phía anh ấy chụp tới. Đáng tiếc, chỉ cần nhẹ nhàng động thân, Vương Lâm đã liềm phá tan pháp bảo của đối thủ. Đến đây, từ trong tông môn kia, một thân ảnh nửa nam nửa nữ cũng liền hiện ra, rồi nhìn Vương Lâm nở một nụ cười quái dị. Và liệu rằng tiếp theo diễn biến ở tại nơi này sẽ có gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!